Tôi là Nick ở Los Angeles, California. Hôm nay thì chúng ta là tiếp tục là đi tham quan, trải nghiệm khám phá cái downtown Los Angeles. Chúng tôi đang đứng trước cái The Last Bookstore, một cái nhà sách này rất là cũ và rất là nổi tiếng của Los Angeles. Mời các bạn đi theo với chúng tôi. Let's go inside. Ok, chúng ta đang đi vô trong, bắt đầu đi vô trong nhà sách đấy các bạn. Đây là cái nhà sách mà nó lâu đời nhất ở Los Angeles. Trong này thì chúng ta có thể tìm kiếm những cái quyển sách xưa cũ của Mỹ và của các nước. Và đây chúng ta đang ở một cái phòng này là hết cũ nhưng mà rất là đắt tiền, loại sách quý. Cái tiệm sách này nó không có giống như mấy cái tiệm sách mà các bạn thấy là một của cái thời đại này bây giờ nó làm. Như các bạn có thể nhìn thấy không? Đây là sách cũ nhưng mà có những quyển nó lên tới 600 đô, 1.400 đô, 2.000 đô, 50 đô, giá thì cũng có nhưng mà tùy theo các bạn thấy đó. Đây là để trong tủ kính. Khi các bạn mua là phải có người lấy cho các bạn. Các bạn thấy không, sách mà họ trang trí như thế này, một cái lối trang trí rất là đặc biệt. Còn đây là những cái đĩa mà các bạn thấy đó, các bạn muốn kiếm là vô đây. Yeah, Michael Jackson 5, mấy cái này là quá là cũ nhưng mà rất là hay. Nhưng mà ẩn gốc của nó đó các bạn, kinh khủng chưa? Chỉ có trong tiệm sách này là các bạn có thể kiếm được đầy đủ. Các bạn biết ai đây không? Còn đây thì các bạn thấy cái bộ sưu tập những cái radio của những cái máy đĩa, máy thâu băng, radio, cassette này kia nọ của cái thời kỳ đó là của thế kỷ trước đó kìa, mà họ sưu tập và để trong cái nhà sách này. Mấy cái này thực sự bây giờ mình tìm không có nên rất là quý giá. Đây các bạn, đặc biệt là cái chỗ này á là thì các bạn có thể đem sách cũ của các bạn đem tới bán. Nhưng mà đang đứng ở trên lầu các bạn, chúng ta nhìn xuống dưới lầu, cái quang cảnh rất là đẹp. Các bạn nhìn thấy không, như cái cuốn sách này á, lúc mà nó xuất bản ra là giá là 45 cent 45 cent của thời kỳ xưa đó các bạn. Nhưng mà tất nhiên ngày hôm nay nó bán cho mình theo cái giá hiện tại khác. Tôi chỉ đưa cho các bạn coi tiêu biểu. Vô đây có thể các bạn tìm thấy sách của những cái thời kỳ, nhiều thời kỳ rất là xưa cũ, mà ngày hôm nay rất là hiếm, không phải ở đâu mình cũng có thể tìm thấy được. Còn về Lord of the Ring này cũng có. Đây là sách nhưng mà các bạn thấy họ design không? Họ design giống như một cái
cái tầng hầm. Đây bằng bút hết đấy các bạn. Bán đồ đăng lên. Mấy cái này thì các bạn thấy nó cũng là quen thuộc đối với mình quá rồi. Đây là ghế ngồi nghỉ chân ở trên lầu của tiệm sách đó các bạn. Đây là những bức tranh họ trang trí ở trên cái trên vách của cái phòng mà chúng ta ngồi. Và ở trên này chúng ta có thể nhìn xuống được, nhìn ra ngoài đấy các bạn. Đó. Nhìn ra ngoài đường phố luôn. Cái này họ làm bằng mấy cái chai lọ đựng thuốc đó các bạn. Họ design thực sự là khi mình vô trong tiệm sách thì mình thấy rất là vui và rất là hào hứng. Cái không khí hồi xưa nó làm cho mình nhớ lại hồi xưa mới lần vô mấy cái tiệm sách của mình. Đây là tiệm sách đọc và mua. Đây cũng là một cái cửa tiệm nằm trong nhà sách luôn đó các bạn. Wow. Cái tủ này họ trưng bày mà tôi không biết nó của bao lâu rồi, các bạn thấy nó cũ mà nó cũ vậy nhưng mà chúng ta không tìm thấy ở đâu được đó hết. Nó rất là quý theo cái tuổi đời của nó. Wow, còn đây là phòng tranh, họ bán tranh luôn đó các bạn. Mà chính trong này có những cái nghệ sĩ họ vẽ luôn á. Cái này là trên vách tường trước cái phòng triển lãm tranh nhỏ hồi nãy chúng ta coi đó các bạn. Cái shop này là nếu chúng ta có thể đặt mua những cái card như thế này các bạn, người ta vẽ cho mình luôn, người ta mác luôn cho mình đó các bạn. Đấy, đây là những cái hình mẫu người ta để cho mình coi. Đây, pay một cây here. See your studio behind you. Các bạn thấy đặc biệt không? Đây là cái shop mà nó làm tranh sơn đó các bạn. Các bạn có thể order nó được. Đây cái shop đó chúng ta có thể đặt tranh để mua. Đây là những cái mỗi một bức vậy là $200 đó các bạn. Mỗi một cái bức nhỏ vậy đó. Giá tới đây là $200. Còn cái bức lớn như thế này đó là $1.200. Bức này á là $800. Cái giá của nó là theo cái collection, theo cái cũ. Các bạn thấy đó. Rồi đây các bạn có thấy gì không? Đây, những cái camera của cái thời kỳ xưa chúng ta sử dụng. Nhìn như chúng ta cũng biết đã có người đã từng sử dụng rồi. Các bạn nhìn thấy phim Kodak không? Hồi xưa mình xài phim Kodak, nhưng bây giờ mấy cái này là nó thuộc về cũ rồi, không còn ai xài nữa. Đây mấy cái máy Bolora hồi xưa Sài Gòn mình thấy xuống dưới trung tâm Sài Gòn mình chụp hình của mấy ông thợ chụp hình lấy liền đó, có mấy chục năm về trước đó. Còn đây là mấy máy chụp hình. Mấy cái này cũng thuộc về loại tốt đây, nhưng mà nó cũng xưa cũ rồi. Ở đây cái máy này nó bán mấy cái sticker cổ đặc trưng cho cái tiệm sách này đó các bạn. Đây mình mua một cái. Oh yeah. Đây các bạn coi mình mua cái gì đây? Mua cái này. Đây là một cái máy đánh chữ cũ hồi xưa, các bạn coi nó design.
đang ở ngoài phố của Los Angeles Downtown đó các bạn. Đây là những cái building mà các bạn nhìn thấy đó, nó cũ lâu đời nhưng mà nó cũng thành cái lịch sử của Los rồi đó. Các bạn, chúng ta đang ở cái địa điểm kế tiếp là Olvera Street, là cái cũng thuộc cái downtown LA của mình đó, là chúng ta đang ở cái phố đi bộ của người Mexico. Bây giờ tôi mời các bạn đi theo tôi, chúng ta đi khám phá cái phố đi bộ Mexico như thế nào. Let's go các bạn. Đây cái quang cảnh đầu tiên của nó đây các bạn. Chúng ta nghe nhân dẫn tiếng nhạc của người Mexico họ chơi. Hồi nãy chúng ta thấy họ nhảy múa đó các bạn, rất là vui. Đây là cái nhà thờ cổ của người Mexico. Nó cũng nằm trong cái văn hóa của họ đó các bạn. Cái người Mexico thì họ rất gần gũi với chúng ta ở nước Mỹ này. Các bạn nhìn thấy không? Những cái hàng hóa trưng bày, những cái cách bán giống như ở chợ Sài Gòn của mình đấy các bạn, y hệt như ở chợ Sài Gòn. Ở mấy phố của mình, đây là đặc biệt là cái phố đi bộ. Đây các bạn, đây là cái ngôi nhà cổ nhất của Los Angeles. Nó được xây dựng vào năm 1818 đó các bạn. Và tới ngày hôm nay nó còn như thế này. Nhưng mà chúng ta chỉ được nhìn ở ngoài thôi chứ không được đi vô. Đó. Nó sát bên cái phố đi bộ của người Mexico. Kiểu nó xây năm 1818 nhưng mà bạn các bạn thấy bảo trì rất là tốt, giữ gìn rất là tốt. Các bạn thấy giống như bán như chợ Sài Gòn không? Yeah, đây bán giày dép. Thì các bạn mặt sau của cái phố đi bộ mà nãy chúng ta đi đấy các bạn, đây là những cái building, những building của Los Angeles mình. Các bạn thấy đó, nó đẹp và nó cổ. Đây cái tấm bảng lưu niệm của nó đây các bạn. Đây các bạn, đây là cái Union Station, là nơi cái trung tâm của Los Angeles. Thành ra là các bạn có thể dùng, các bạn đi từ đây đi xe lửa hoặc xe bus đi khắp nơi trên vòng của Los Angeles. Đây là cái trung tâm Union Station. Okay. Tôi nằm kế bên đây luôn. Các bạn, từ sáng giờ chúng ta đi qua hai địa điểm là The Last Bookstore and Alvaro Street, phố đi bộ của người Mexico. Cũng xin cảm ơn các bạn đã đồng hành với tôi cùng cái video này. Và nếu các bạn thích, xin các bạn bấm like and đăng ký cái kênh của tôi để chúng ta coi tiếp những cái video kế tiếp. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều và xin chào.